người đã quay trở lại với một chiếc video book talk của mình. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn làm thế nào để đọc một cuốn sách ngoại văn, làm thế nào để hiểu được nó. Đây nó rõ ràng chỉ là ý kiến cá nhân của mình thôi. Mỗi một người có một cái cách riêng để làm thế nào đọc được một cuốn sách, dù là sách tiếng Việt hay sách ngoại văn. Và bản thân mình là một đứa đã học tiếng Anh từ hồi mình còn bé tí đến bây giờ và đã đọc sách ngoại văn từ tầm 5 năm trước. Nên tất nhiên là cái trải nghiệm của mình sẽ phải khác với các bạn. Nhưng mình cũng hy vọng là qua những cái gì mà mình nói trong video ngày hôm nay thì các bạn có thể tìm được một cái cách nào đấy để phù hợp nhất với các bạn. Cái đầu tiên mà mình muốn nói đó chính là các bạn cần phải biết tiếng Anh trước khi các bạn cố gắng đọc sách tiếng Anh. Các bạn cứ nghĩ là các bạn đọc được sách tiếng Anh thì các bạn sẽ giỏi tiếng Anh lên. Nhưng mà cái điều đấy nó chỉ đúng nếu như các bạn có sẵn một cái nền tảng tiếng Anh vững chắc ấy. Nếu như các bạn chỉ bập bẹ một chút tiếng Anh thôi mà các bạn muốn đọc được những cái tác phẩm, đặc biệt là những tác phẩm kinh điển ấy, thì vô cùng khó và nó sẽ khiến cho các bạn nản nhanh chóng và các bạn sẽ không muốn đọc tiếp nữa. Thế là vừa không đọc được sách lại còn vừa không tăng được vốn tiếng Anh lên. Thì cái mà các bạn nên làm thực ra là nên học tiếng Anh trước. Trong cái thời đại hiện nay ấy, tiếng Anh là một cái ngôn ngữ mà rất là nhiều người sử dụng, thế cho nên là cũng rất là nhiều người dạy. Mình nghĩ là các bạn hoàn toàn có thể học được tiếng Anh và cũng không cần phải học đến một cái mức độ quá cao xa làm gì cả. Thực ra chỉ cần phải học đến tầm B1 hoặc B2 ý, là các bạn có thể đọc được sách rồi. Nếu như các bạn mới chỉ ở mức độ A2 thôi thì các bạn sẽ không thể đọc được những cuốn sách bình thường, mà khả năng là các bạn sẽ phải đọc những cái cuốn sách mà nó được xuất bản để dành cho những người mới học tiếng Anh ý. Còn đâu nếu như các bạn muốn đọc sách tiếng Anh bình thường thì nên có vốn tiếng Anh từ B1 đến B2. Việc tiếp theo mà các bạn cần phải làm đó chính là chọn sách tiếng Anh đúng. Mọi người hay đi nhà sách và thấy cái cuốn nào là tiếng Anh mọi người vớ luôn, bởi vì mọi người nghĩ là mình sẽ đọc được ấy. Nhưng mà chưa chắc cái này đã đúng nhá. Chọn sách tiếng Anh cũng là cả một nghệ thuật đấy. Cái nào dễ đọc này, cái nào mà hứng thú này. Việc chọn sách tiếng Anh ấy nó sẽ quyết định rất là nhiều xem là bạn có tiếp tục theo được cái quyển sách tiếng Anh đến cuối cùng hay không, thì cái việc đọc sách nó mới hiệu quả. Mình sẽ làm hẳn một cái video khác về việc chọn sách tiếng Anh, nhưng mà đó chắc chắn là bước thứ hai, các bạn phải chọn sách chứ không phải là vớ bừa một quyển. Và bước thứ ba, khi các bạn bắt đầu đọc sách ý, thì đừng có nghĩ là nó là một bài tập bắt buộc phải làm. Cứ nghĩ là nó là một cái tiêu khiển, một cái giải trí như những cuốn sách tiếng Việt bình thường khác. Thế cho nên là không cần phải căng thẳng làm gì cả. Các bạn có thể đọc một cách rất là chậm rãi. Một cuốn sách có thể mất đến vài tháng, không có vấn đề gì cả. Đừng có đọc nhanh quá, hãy đọc từ từ. Khi gặp từ mới thì các bạn phải làm cái gì? Sự thật là mình hay nghe đến mọi người hay dùng Kindle ấy và có cái Wordwise hoặc là thậm chí là dùng luôn từ điển. Thì cứ có từ nào mà không biết ấy thì ấn vào luôn, nó sẽ ra nghĩa đúng không? Ok, mình biết là nó rất là tiện. Nhưng mà đối với mình ý, và mình nghĩ là các bạn cũng nên thử cái kiểu này, đó chính là đừng có tra từ điển. Vì khi mà bạn tra từ điển ý là bạn mất mạch chuyện luôn. Ngay lập tức bạn không hiểu chuyện đang nói cái gì cả, bởi vì bạn phải dừng lại để tra từ điển. Và khi mà bạn tra từ điển ý thì bạn biết cái nghĩa của cái từ đấy đúng ở trong cái lúc đấy, nhưng sau đấy bạn sẽ lại quên luôn. Còn nếu như bạn lại dành thời gian để mà viết cái đấy vào một cái cuốn sổ chẳng hạn, hoặc là bạn highlight hoặc các thứ, nó rất là tốn thời gian và bạn sẽ bị mất mạch chuyện, mất cảm xúc khi đọc truyện. Nên là cái việc mà dừng lại để mà tra từ điển ấy, mặc dù kể cả khi là bạn tra từ điển ở trên Kindle nó rất là nhanh nhé, nhưng mà nó vẫn không hiệu quả. Thế thì nếu như mà các bạn gặp nhiều từ mới thì các bạn phải làm cái gì bây giờ? Cái này ấy, là các bạn phải đoán. Giống như việc bạn làm một bài đọc IELTS hay là bất cứ một bài đọc nào ấy mà có từ mới thì phải đoán. Tại vì làm gì có từ điển để mà tra nếu bạn đang ở trong phòng thi, đúng không? Thì cái này cũng thế. Mặc dù lúc trước mình bảo là đây không phải là một bài thi, không phải là một bài tập, nhưng mà các bạn nên thử làm cái kiểu này, bởi vì nó cũng giúp ích cho các bạn trong việc thi cử nữa ấy. Đó chính là cái việc tập đoán. Tất nhiên là bạn không thể nào đoán được trúng 100% những gì mà bạn đang đọc, nhưng mà nếu như mà bạn hiểu được khoảng tầm 60% ấy, thì cái 40 còn lại bạn có thể đoán được ra khoảng tầm 20, còn 20 nữa bạn kệ. Thế là bạn đoán được 80% của cái quyển sách, là bạn có thể hiểu được đa phần nội dung rồi. Những cái thứ lặt vặt, những cái thứ mà quá cao siêu ấy bạn không cần phải hiểu đâu. Bản thân mình khi mình đọc mình cũng bỏ qua những cái đấy, mình không hiểu thì thôi, không biết thì đoán không nổi nữa thì bỏ qua. Mình khá chắc là nếu như các bạn được từ B1, B2 trở lên ấy, thì những cái thứ mà bạn bỏ qua ấy nó không quá quan trọng đâu ấy. Bởi vì là khi người ta viết sách nhá, người ta vẫn phải cố gắng làm sao cho người đọc hiểu nhất. Thì kể cả những cái người bản địa ấy, nếu mà bạn dùng những cái từ quá phức tạp ý, thì người bản địa người ta cũng không hiểu đâu. Thế cho nên là các tác giả cũng cố gắng là mặc dù là viết trau chuốt thật, nhưng mà đại đa số thì vẫn phải là những cái từ mà bạn có thể hiểu được. Thế cho nên bạn không cần phải quá lo lắng về cái chuyện đấy. Bạn hoàn toàn có thể đoán và bỏ qua và đoán và bỏ qua, mà nó vẫn không ảnh hưởng quá là nhiều đến cái mạch truyện chính của bạn, thì bạn vẫn sẽ hiểu được thôi ý. Tiếp theo là nếu như mà đoán rồi bỏ qua rồi mà cuối cùng vẫn chẳng hiểu gì thì phải làm thế nào?
Cái này hay này, các bạn có thể làm cái trò này nhưng mà mình không khuyến khích lắm, đấy là đọc bản dịch trước. Có rất là nhiều những cuốn sách mà bạn có thể tìm được bản dịch tiếng Việt ý. Thay vì bạn đọc luôn bản tiếng Anh của nó, bạn hãy đọc thử bản tiếng Việt trước. Đọc hết đi ý. Bạn không cần phải đọc từng từ một nhưng mà bạn phải hiểu được cái ý chính nó đang nói về cái gì ấy. Thì sau đấy bạn nghỉ một thời gian khoảng tầm 1 tháng rồi bạn mua cái quyển tiếng Anh về bạn đọc lại ý. Nhưng mà bạn không tự đoán được ấy thì bạn vẫn nhớ ở trong đầu cái bản tiếng Việt và bạn vẫn có thể hiểu được. Và từ đấy trở đi thì bạn có thể bắt đầu suy đoán được ra là những cái từ này nó nghĩa là gì, cái câu này nó nghĩa ra làm sao dựa vào cái bản tiếng Việt. Một lần nữa là mình không hoàn toàn khuyên cái này, nếu mà các bạn tự đoán ra được thì nó tốt hơn. Nhưng mà đây là kiểu bất đắc dĩ là bạn không thể đoán được ấy thì như cơ bản là xong cái phần hiểu nội dung nhá. Thì bây giờ làm thế nào để học được từ một quyển sách? Học ở đây không có nghĩa là học bài học nữa. Bài học thì ok mình đã học khi mà mình đọc được cái nội dung rồi. Nhưng ý mình muốn nói ở đây là làm thế nào để học được từ. Thì có một cái các bạn có thể viết lại quote. Thực ra ấy, mình bảo là đừng có dừng lại để tra từ điển bởi vì nó rất là mất thời gian là bạn sẽ không nhớ đúng không? Nhưng mà quote thì khác. Quote là cả một câu văn, bạn viết lại cả một câu đấy, kể cả bạn chưa hiểu hoặc bạn thấy hay, bạn có thể chép lại ở trong một cái cuốn sổ để khi mà bạn đọc xong rồi, bạn có thể xem lại, đọc lại những cái quote đấy, những cái quote mà bạn thấy hay ấy để mà bạn học cách dùng từ. Hoặc là những cái quote mà bạn chưa hiểu thì bạn phải đi tra từ điển vào cái lúc đấy. Lý do mà mình bảo đừng tra từ mà hãy tra ở khi mà nó ở trong câu ấy là thứ nhất là bạn sẽ hiểu được cái ngữ cảnh của nó khi nào người ta dùng cái từ đấy. Bởi vì là tiếng Anh hay tiếng Việt hay bất cứ tiếng nào nó cũng có những cái gọi là từ đồng nghĩa hoặc là từ lóng. Một số loại từ ấy nó chỉ có thể xuất hiện ở một số trường hợp. Thế nên là mình mới khuyên các bạn là nên chép lại cả câu hoặc là một cụm thay vì là chép đúng một từ duy nhất. Nó không có tác dụng đâu ấy, bạn biết nghĩa của từ đấy nhưng mà khi bạn đọc bạn vẫn không hiểu gì. Đấy là vì bạn không hiểu ngữ cảnh khi người ta dùng cái đấy. Thế nên là hãy chép một câu. Và cái ý cuối cùng mà mình muốn nói ở trong cái video này, một cái mà giúp cho các bạn có lẽ là sẽ đọc sách ngoại văn tốt hơn ý, đó chính là có người đọc cùng. Các bạn hãy tìm một người ở đấy mà cũng có đam mê đọc sách ngoại văn giống như mình và có cùng cái sở thích với mình ý, thì cố gắng cùng họ đọc một cuốn sách. Nếu như mà hai người cùng đọc với nhau mà có cái điều gì muốn trao đổi này, có cái gì không hiểu này, thì sau khi đọc xong có thể nói chuyện với nhau. Cái điều đấy nó khiến cho bạn vừa hiểu hơn, lại vừa có một cái nhìn khác, lại vừa có động lực để mà tiếp tục đọc ấy. Bởi vì là nhiều khi mình đọc một mình rất là nản, lại còn không có một ai để mà giúp đỡ mình, cũng không có một ai để cạnh tranh với mình, không có ai để thảo luận trò chuyện với mình. Thế thì mình đọc sẽ rất là chán. Thế là nếu như có thể hãy tìm một người nào đấy mà đọc cùng được với bạn ấy thì sẽ rất là tốt. Một lần nữa mình biết là mỗi một người sẽ có một cái hoàn cảnh khác nhau. Cái mà mình nói thì chưa chắc đã phù hợp với các bạn, thế nhưng mà mình vẫn hy vọng là các bạn có thể rút ra được một số những cái điều gì đó phù hợp với bản thân mình qua cái video này. Cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại mọi người ở lần sau. Bye bye!